Hãy tưởng tượng một ngày của bạn không có smartphone, ngày đó sẽ như thế nào. Mà không cần một ngày đâu, chỉ một vài giờ thôi. Thậm chí với những vài người thì chỉ là một vài phút không có smartphone đã khó chịu lắm rồi. Vậy ai đã phát minh ra smartphone, thứ đã thay đổi cả thế giới? Đầu tiên hãy nói về điện thoại di động. Đầu thập niên 1990, điện thoại di động vẫn là một thứ gì đó xa xỉ. Nó to, nặng, pin yếu, sóng chập chờn và chỉ dùng để gọi điện. Ý tưởng rằng một chiếc điện thoại có thể gửi email, lưu lịch, ghi chú, xử lý thông tin cá nhân, nghe giống chuyện viễn tưởng hơn là một sản phẩm thương mại. Vậy mà vào năm 1994, một công ty vốn nổi tiếng với máy tính và máy chủ, đó là công ty IBM, lại quyết định làm một thứ điên rồ. Gộp điện thoại và máy tính cá nhân vào một thiết bị cầm tay. Kết quả là một sản phẩm có tên ra đời, nó có tên là Simon Personal Communicator. Simon ở đây là gì? Simon ở đây là tên riêng do công ty IBM đặt cho thiết bị, giống như cách sau này chúng ta có iPhone, Galaxy hay là Pixel. Cái smartphone đầu tiên này, cái điện thoại thông minh đầu tiên này nó không đẹp, nó dày, nặng khoảng nửa cân và pin chỉ được vài giờ. Nhưng thứ khiến nó trở nên lịch sử nằm ở chỗ khác. Nó có màn hình cảm ứng, có bàn phím ảo, có email, lịch, ghi chú, danh bạ, thậm chí gửi fax, tất cả trong một thiết bị duy nhất. Nếu thay lớp vỏ cồng kềnh bằng thiết kế mỏng nhẹ hôm nay, bạn sẽ nhận ra ngay, đây là một smartphone chính hiệu. Nhưng đó là thời điểm của năm 1994. Năm 1994, thế giới công nghệ thực sự chưa có khái niệm smartphone để hiểu Simon là gì. IBM đã đi quá trước thời đại. Khi IBM và đối tác viễn thông của mình đưa Simon ra thị trường, họ không bán một chiếc điện thoại cho tương lai, mà đang cố gắng thuyết phục người dùng mua một thứ không giống bất kỳ một thứ gì đó họ từng thấy. Hãy hình dung một bối cảnh đó, năm 1994, điện thoại di động phổ biến nhất vẫn là những loại cục gạch, màn hình đen trắng, chỉ hiển thị số, pin yếu nhưng vẫn đủ cho vài cuộc gọi hoặc cả một ngày làm việc. Máy tính thì sao? Máy tính thì để trên bàn, nặng nề, khởi động rất chậm và Internet nếu có, chủ yếu để dùng để gửi email cũng rất hạn chế. Trong thế giới ấy, Simon đã xuất hiện như một sinh vật lạ. Nó có màn hình cảm ứng đơn sắc, kích thước lớn so với điện thoại cùng thời, dùng bút để thao tác. Người dùng có thể chạm vào màn hình để mở lịch, ghi chú, xem danh bạ, gửi fax, thậm chí là soạn email. Đây là điều chưa từng tồn tại trong trải nghiệm tiêu dùng cùng thời. Với người dùng năm 1994, việc chạm vào màn hình để điều khiển không hề trực quan như bây giờ, thậm chí còn khiến cho họ cảm thấy bối rối và không thuận tiện. Họ quen bấm phím vật lý, quen nghe tiếng gõ tách rõ ràng, chứ không quen một kính phẳng trơn trượt. Vấn đề tiếp theo của cái smartphone đầu tiên đó là pin. Công nghệ pin lúc đó chưa thể gánh nổi tham vọng của Simon. Pin chỉ đủ dùng trong vài giờ hoạt động liên tục, và nếu bật nhiều chức năng thì thời gian còn ngắn hơn. Một thiết bị được quảng bá là máy giao tiếp cá nhân nhưng lại phải sạc liên tục khiến người dùng cảm thấy rất bất an. Với họ, điện thoại là thứ luôn phải sẵn sàng khi cần, chứ không phải là một thiết bị thông minh nhưng pin thì quá yếu. Rồi đến hạ tầng mạng. Simon sinh ra trong thời đại mà mạng di động còn chậm, không ổn định, vùng phủ sóng hạn chế. Email hay là fax nghe thì hiện đại, nhưng thực tế sử dụng lại chậm chạp và thiếu tin cậy. Nhiều tính năng của Simon đến từ tương lai hơn là tiện ích của hiện đại. Người dùng phải trả tiền cho những khả năng mà họ chưa thực sự được dùng trọn vẹn. Giống như bây giờ chúng ta mua một cái điện thoại vệ tinh chẳng hạn, nhưng mà chúng ta lại không đủ tiền để trả cho những kết nối vệ tinh, hoặc chỗ đó vì một lý do nào đó mà không dùng được. Tiếp theo là giá bán. Gần 1.000 đô la Mỹ theo thời giá 1994 là con số cực kỳ lớn. Đó là mức giá của một chiếc máy tính tốt, chứ không phải là thứ người ta sẵn sàng bỏ ra cho một chiếc điện thoại vừa lạ, vừa nặng, vừa khó dùng. Simon nặng đến 0,5 kg, bỏ túi thì cộm, cầm lâu thì nặng và mỏi tay. Với nhiều người nó không phù hợp với khái niệm di động mà họ mong đợi. Kết quả là Simon chỉ bán được vài chục nghìn chiếc, một con số rất nhỏ ngay cả theo tiêu chuẩn thời đó. Sau chưa đầy 1 năm dự án bị khai tử, Simon rời khỏi thị trường trong im lặng, không tạo ra làn sóng nào cả, không thay đổi hành vi tiêu dùng ngay lập tức. Nếu nhìn bằng con mắt thương mại, đó là một thất bại rõ ràng. Nhưng lịch sử công nghệ không đánh giá sản phẩm chỉ bằng doanh số. Nhìn lại, Simon giống như một bản phác thảo hoàn chỉnh của smartphone hiện đại, chỉ là nó chưa cùng thời. Nó vẫn có màn hình cảm ứng, vẫn có phần mềm tích hợp, vẫn có dữ liệu cá nhân tập trung trong một thiết bị, vẫn có ý tưởng của một chiếc máy mà trong đó có nhiều tính năng. Simon không thất bại vì nó sai, mà thất bại vì nó đến quá sớm. Nó giống như một đứa trẻ sinh ra trong thời đại chưa có trường học, chưa có sữa bột, chưa có môi trường để lớn. Và hơn 10 năm sau, khi pin tốt hơn, mạng nhanh hơn, người dùng quen với công nghệ hơn, thì những ý tưởng của Simon mới được hồi sinh trong hình hài iPhone và smartphone hiện đại. Sau IBM Simon, ý tưởng smartphone không biến mất mà lặng lẽ tiến hóa. Trong những năm cuối thập niên 1990 và đầu 2000, điện thoại bắt đầu thông minh hơn từng chút một.
Nó vẫn là điện thoại trước rồi mới đến các tính năng phụ. BlackBerry đã xuất hiện và trở thành biểu tượng của giới doanh nhân. Email di động lúc đó là một thứ quyền lực. Các chính trị gia, những CEO, ngân hàng, ai cũng cần một chiếc BlackBerry để không bỏ lỡ thông tin. Nokia thì đi theo hướng phổ cập, đưa khái niệm điện thoại thông minh đến gần hơn người dùng đại chúng qua hệ điều hành Symbian. Microsoft mang tư duy máy tính Windows lên điện thoại, biến smartphone thành máy tính bỏ túi. Nhưng tất cả những thiết bị đó vẫn mang một cảm giác chung. Chúng phục vụ công việc nhiều hơn cuộc sống. Smartphone khi ấy là công cụ của doanh nhân, của dân kỹ thuật, của một người cần xử lý thông tin. Nó chưa phải là thứ khiến trẻ em, người già và người bình thường cũng muốn sở hữu. Smartphone lúc đó vẫn giống như một món đồ chuyên dụng, chưa phải là vật bất ly thân. Khoảnh khắc smartphone bước ra khỏi phòng họp và bước vào túi quần khiến mọi người đều thích thú sở hữu, đó là năm 2007. Năm 2007, một sự kiện diễn ra đã thay đổi hoàn toàn cách con người nhìn về điện thoại. Trên sân khấu, một người đàn ông mặc áo cổ lọ, quần jean, cầm trên tay và nói rằng: hôm nay chúng tôi giới thiệu 3 sản phẩm. Một chiếc iPod màn hình rộng, một chiếc điện thoại và một thiết bị Internet. Nhưng thực ra đó chỉ là một. Người đó là Steve Jobs. Chiếc iPhone không phải smartphone đầu tiên, nhưng nó là chiếc đầu tiên khiến smartphone trở thành thứ ai cũng muốn có. Apple không phát minh ra cảm ứng, không phát minh ra Internet di động, không phát minh ra ứng dụng. Điều Apple làm là ghép mọi thứ lại thành một trải nghiệm liền mạch, đơn giản và trực quan. Không bút, không bàn phím cứng, chỉ có ngón tay, vuốt, chạm, phóng to, thu nhỏ. Smartphone lần đầu tiên trở nên thân thiện. Nó không còn là thiết bị cho dân kỹ thuật. Nó là một thứ mà trẻ con cũng có thể dùng, một người lớn tuổi cũng có thể học. Từ khoảnh khắc đó, smartphone đã rời khỏi phòng họp và bước vào phòng ngủ, bàn ăn, quán cà phê, xe buýt và lớp học. Nó trở thành trung tâm của đời sống số. Smartphone không chỉ thay thế điện thoại bàn, nó nuốt chửng hàng loạt ngành nghề. Máy ảnh compact biến mất khỏi túi áo, bản đồ giấy trở thành đồ lưu niệm, máy nghe nhạc, đồng hồ báo thức, máy tính cầm tay, sổ tay, báo in, tất cả co lại và chui vào một thiết bị duy nhất. Quan trọng hơn, smartphone thay đổi hành vi con người, cách chúng ta giao tiếp, làm việc, yêu đương, giải trí, học tập, tất cả đều xoay quanh một màn hình nhỏ đó. Thông tin không còn nằm ở thư viện hay tòa soạn, nó nằm ở trong túi quần, mọi lúc và mọi nơi. Một đứa trẻ sinh ra hôm nay không học cách bật máy tính trước khi chạm vào màn hình của smartphone. Với nó, smartphone là thứ hiển nhiên như điện, như nước, như không khí. Vậy rốt cuộc ai đã phát minh ra smartphone? Nếu hỏi theo nghĩa lịch sử thuần túy, câu trả lời là IBM với chiếc Simon vào năm 1994. Đó là smartphone đầu tiên đúng nghĩa, hội tụ đủ các yếu tố cốt lõi. Nếu hỏi ai khiến smartphone trở nên phổ biến, thì đó là một chuỗi con người và công ty. Đó là BlackBerry, Nokia, Microsoft và Google. Nếu hỏi ai biến smartphone thành một phần cơ thể con người hiện đại, thì đó là Steve Jobs và iPhone. Smartphone không phải là sản phẩm của một thiên tài duy nhất. Nó là kết quả của nhiều bộ óc, nhiều thất bại, nhiều lần đi trước thời đại. Nó là minh chứng cho một sự thật thú vị của lịch sử công nghệ. Thứ thay đổi thế giới không nhất thiết là thứ ra đời sau cùng, mà là thứ đến đúng lúc. Ngày hôm nay, khi bạn đang cầm một smartphone trên tay, bạn đang cầm trong đó hơn 30 năm thử nghiệm, sai lầm, cải tiến và mơ mộng của nhân loại. Một thiết bị từng là viễn tưởng, giờ đã trở thành một thói quen. Và có lẽ điều đáng suy nghĩ nhất không phải là ai phát minh ra smartphone, mà là chúng ta sẽ làm gì với nó ở trong tương lai. Và tương lai, smartphone trông sẽ như thế nào? Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.